ngày 16 đến ngày 18 tháng 8 năm 2023, tại thành phố Quy Nhơn, Hội Người Yêu Thơ Việt đã tổ chức chương trình giao lưu thơ tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định với chủ đề Tình Thơ Hàn Mạc Tử. Khi tìm hiểu về cuộc đời thi sĩ, tôi bị ám ảnh bởi các ý thơ ma mị, lãng mạn, đầy khát khao. Ánh trăng, cảnh vật hiện lên trong các tác phẩm của ông như thứ ánh sáng thấu hiểu sự cô đơn nhưng cũng đầy vẻ kỳ ảo. Tôi đọc khá nhiều bài của tác giả trong trang Tình Thơ Hàn Mạc Tử và thấy rằng thơ Hàn Mạc Tử là sức sống bền bỉ, là giá trị khó phai mờ trong nền văn học Việt Nam và đặc biệt là những người trong Hội Người Yêu Thơ Việt. Sự kiện thơ sắp tới đang nóng lên từng ngày. Nhiều tác giả, câu lạc bộ cũng rút ruột ra để sáng tạo và viết lên rất nhiều những tác phẩm thơ ca đủ các thể loại. Điển hình phải kể đến những người giữ lửa như câu lạc bộ Phong Lan, nhóm Cho Đời Thêm Vui, các tác giả Hồng Minh, Hùng Hà Thanh, Kim Loan, Kỳ Tâm, Nguyễn Đình Toàn, Tấn Văn, Nguyễn Đình Tân, vân vân. Soạn giả chèo Đức Ngô, Bình Yên cũng hướng về sự kiện với đa dạng những làn điệu hát chèo, hát văn đầy ý nghĩa. Ban biên tập chương trình thơ chúng tôi đã, đang và sẽ tìm một số bài thơ để tôn vinh trong chuyên mục Tôn Vinh Tác Giả, Tác Phẩm. Hôm nay, nghệ sĩ Hoàng Mạnh Hùng và ban biên tập chúng tôi hữu duyên với bài thơ Ngẫm của tác giả Khách Lãng Du. Xin trân trọng giới thiệu cùng quý vị qua chuyên mục Tôn Vinh Tác Giả, Tác Phẩm của chương trình Tiếng Thơ. Mời các bạn thưởng thức qua trình bày của nghệ sĩ Mạnh Hùng. Viết lời giới thiệu và thiết kế video Bình Yên. Bài thơ Ngẫm, tác giả Khách Lãng Du, diễn ngâm nghệ sĩ Mạnh Hùng. Ngồi ngẫm nghĩ đời Hàn Mạc Tử, ông là người viễn xứ tha hương. Đau thương giữa cuộc đời thương, rồi may số phận như tương. Buồn bã ngắm trăng trong một anh, gió lạnh lùa cam cành canh tàn, cõi lòng vụn vỡ nát tan. Mượn thơ giao ban trăng vàng, ai chiếc lá úa thay mùa lá rụng, gió vô tâm đưa chúng về đâu. Nhân sinh trải thảm lót sầu, đau thương phận hồi xót câu. Lời tá than chẳng xin tham nhận, oán hờn ai tàn nhẫn số phận.
cô đơn không một người thân. Người yêu ông cũng có gần bên ai. Vẫn lưu luyến ai hoài vĩ dạ, tình còn vương dốc đa lầu hoa. Thu sầu giá lạnh đông sang, gửi niềm đau khổ bẽ bàng vào thơ. Còn gì nữa mà chờ với đời, cuộc mộng tàn chơi vơi đêm thâu. Nhân sinh đã mãn kiếp sầu, ngậm ngùi để lại đau câu.